Thì thầy nói là ví dụ như trong trường hợp này, một với bệnh nhân là cái hàm trên của bệnh nhân, cái phần ngách tiền đình nó rất là đông, thì giống như lúc nãy cái kỹ thuật là chúng ta có thể làm cái vạt trượt bán phần để mà tạo sâu thêm cái ngách hành lang ở cái trường hợp này. Les freins labiaux, ils sont importants souvent dans le traitement orthodontique parce que c'est une petite bride qui vient s'insérer sur la papille bunoïde et qui empêche le rapprochement des deux incisives. Cái phanh môi hàm trên chúng ta rất thường gặp, đấy là nó bám ở giữa hai cái vùng răng cửa và giữa hàm trên, và thường ở những cái vị trí mà đến những cái độ bám nó càng thấp, ví dụ bám vào phần núi lợi ở hai cái răng cửa thì nó sẽ tạo cho khó khăn cản trở cho việc chúng ta muốn đóng khoảng cái khe thưa ở hai răng cửa trên. Et également dans les phrénectomies linguales. Tuy nhiên người ta sẽ cũng hay gặp những cái phanh lưỡi bám như cái hình mà sư tạng phanh lưỡi bám và là gây cản trở tới vấn đề chức năng của bệnh nhân. Voilà donc les situations, on voit très bien ces fibres qui sont transseptales interincisives là, qui viennent s'attacher sur la papille bunoïde et qui créent à la fois ces diastèmes et ces problèmes parodontaux. Thì đây là cái trường hợp mà khi mà cái phanh môi, vì cái phanh môi này là có tổ chức là cái phần sợi, và những cái sợi này đây là trường hợp mà bám quán nhú, tức là sang và cái phần sợi này nó đi sang tận cả cái vào cái phần hàm ếch thông qua một cái ở bên trong, nó bám tận vào trong cái nhú lợi ở sau cái răng cửa. Et on voit qu'on fait des chirurgies d'exérèse où dans la partie kératinisée on a une cicatrisation dirigée et dans l'incision muqueuse on a une cicatrisation de première intention. Thì khi đó ta sẽ tiến hành phẫu thuật tạo hình lại cái phanh môi, và bởi vì ở đây là có ảnh hưởng đến cái vấn đề về thẩm mỹ của bệnh nhân, tức là không có đóng cái khe răng cửa ở phía trước, thì chúng ta sẽ có một chúng ta sẽ đóng nó gồm hai phần, là phần ở phần lợi dính và phần lợi di động. Voilà donc des techniques, la technique d'anesthésie, enfin de chirurgie. D'abord, il faut bien mettre en évidence la bride. Thì cái kỹ thuật làm thì đầu tiên là chúng ta sẽ phải định hình, chúng ta phải xác định được là cái loại phanh bám hình thể nó là như thế nào. Être prudent au niveau des anesthésies pour pas que le produit anesthésique gonfle ici, comme c'est le cas ici, trop le volume, hein, pour masquer en fait l'anatomie du frein. Chúng ta lưu ý là trước khi làm chúng ta sẽ gây tê, nhưng mà chúng ta gây tê thế nào đừng để làm, với cái lượng thuốc tê nó sẽ làm phồng ở cái vị trí mà chúng ta sẽ tiến hành phẫu thuật, và khi làm phồng như thế thì nó sẽ gây biến dạng ở cái vị trí này, và nó sẽ làm mờ đi, nó che đi mất cái trường phẫu thuật của chúng ta, thì sẽ rất là khó để mà có thể phẫu thuật được, ví dụ như trong cái trường hợp này chẳng hạn. Il est important aussi d'anesthésier la papille bunoïde pour pouvoir enlever toutes les fibres qui traversent, en fait, qui sont transseptales. Và chúng ta cũng nên là tiêm thêm một cái mũi ở phía mặt trong, ở cái phần mà nhú lợi ở giữa hai cái răng cửa, để mà loại bỏ thêm những cái phần sợi mà nó đi chéo, nó bắt ngang qua phần hai cái răng cửa ở phía trong, ở phía nó đi vào phía trong. Donc il est intéressant de bien matérialiser le frein avec une pince à forcipressure vers le haut. Chúng ta có thể sử dụng một cái banh để mà cố định cái phần phanh này, và chúng ta kẹp cao ở phía cao. Et puis il est intéressant de passer le fil de suture sur la partie la plus coronaire du frein, de façon à avoir un point d'appui sur le frein. Và chúng ta có thể là lấy đầu tiên tạo một cái mũi khâu, chúng ta đưa một cái chì khâu mà nó nằm ở cái phần thân của cái phanh môi này, để mà chúng ta cố định được, cho biết được đấy là cái vị trí ở phần thân của cái phanh môi, để mà sau đó chúng ta khâu đóng nó sẽ dễ dàng hơn. Donc on supprime la bride et on voit la cicatrisation à une dizaine de jours. Và sau đó thì chúng ta tiến hành cắt cái phanh môi này, và đây là hình ảnh mà liền phương sau khoảng 10-15 ngày. Donc la technique, le passage du fil, première incision. Đây là cái kỹ thuật on va faire étape. Oui. Đây là cái kỹ thuật mà chúng ta sẽ cắt phanh. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ lấy cái chỉ để cố định ở cái phần thân của cái phần phanh này. Sau đó đây là cái đường rạch đầu tiên. Deuxième incision. Đây là đường rạch thứ hai. Ensuite dissection, donc séparation du frein de la gencive attachée. Thì sau đó chúng ta sẽ có được cái phần lợi ở đây là cái phần lợi dính.
C'est ici que la dissection peut aller plus loin dans l'espace interdentaire. On essaie de suivre les fibres transreptales. Thì còn trong một số trường hợp cái phần mô sợi đấy, phần mô của phần phanh này nó có thể đi sâu hơn vào phía vòng cổ cái. Thế nên là chúng ta sau khi chúng ta cắt bỏ cái phần phanh này thì chúng ta sẽ nhìn xem những cái phần mô sợi nó đi tiếp vào phía trong không, chúng ta phải theo để mà lấy bỏ toàn bộ phần mô sợi này đi. Ensuite, on se sépare de la bride. Alors, plus ou moins haut, on peut monter aussi dans la muqueuse alvéolaire si on en a besoin. Chúng ta có thể là lấy bỏ, sau đó bên đường rạch thứ hai, đường rạch thứ ba thì cái phần đường rạch này nó thể lên cao nhất có thể, và thậm chí có thể lên cao hơn để mà lấy bỏ toàn bộ cái phần phanh môi này. Et ensuite, on essaie, autant que faire se peut, de suturer dans le sens vertical, mais souvent c'est difficile dans la gencive attachée, et c'est là qu'on est en cicatrisation dirigée. Và đây sau đó là chúng ta sẽ tiến hành khâu đóng. Khâu đóng thì như vậy ta nói nó sẽ gồm có hai phần, một phần cái phần lợi dính ở phía dưới và cái phần lợi di động ở phía trên mô mềm. Alors, je vais vous montrer une petite vidéo d'une phrénectomie. Đây là một video để mà nói cho chúng ta thấy các cái bước mà chúng ta sẽ làm. Voilà, ça illustre ce que l'on vient de dire. Nó sẽ mô phỏng lại các cái bước mà chúng ta vừa nhìn thấy ở trên bảng. Donc il est important d'avoir ce temps de dissection. Chúng ta phải không nên cắt nhanh quá, chúng ta phải cắt rất là từ từ. Et on voit bien qu'au fur et à mesure où on défait les attaches, voilà, Chúng ta lấy bỏ, la zone de gencive attachée est plus mobile. chúng ta lấy bỏ toàn bộ cái phần mà bám dính của cái phanh. Là, on désorganise le frein dans la muqueuse alvéolaire. Et on voit bien qu'en tirant sur notre fil, on obtient de plus en plus de mobilité, c'est-à-dire qu'on lâche les adhérences. Et c'est important d'avoir ce repère parce que ça nous permet de parfaitement sentir le mouvement que l'on réalise. Bằng cái cách mà chúng ta có cái mũi chỉ khâu vào cái phần phanh môi này thì chúng ta sẽ cảm giác được là sau mỗi lần chúng ta cắt thêm một tí thì cái phanh môi này nó di động hơn, tức là chúng ta đã giải phóng cái phanh khỏi cái phần vị trí bám của nó, và chúng ta sẽ cảm nhận được nó khi mà chúng ta kéo phần chỉ này. Thế nên là cái việc chúng ta có cái chỉ này cũng là một cách rất là hay để mà chúng ta có thể khi trong quá trình phẫu thuật chúng ta có thể biết được là chúng ta giải phóng hết hay chưa. On peut finir de désorganiser toutes les fibres transreptales. On voit bien qu'on a une incision en gencive attachée et une incision en muqueuse alvéolaire. Và như vậy chúng ta thấy là ta có hoàn toàn có hai cái đường rạch, một cái đường rạch ở phần lợi dính và một cái đường rạch ở phần mô mềm. Donc on réalise des points en haut, au niveau de la muqueuse alvéolaire, puisqu'ici, eh bien, on ne peut pas décoller, hein, on a une gencive qui est attachée, donc on manque le tissu. Ah, donc ce sont des points qui n'ont pas de tension, sur lesquels on fait 1, 1, 1 au niveau des points de suture. Thì đấy là sau đó chúng ta sẽ tiến hành khâu đóng lại ở các cái vị trí này. On va commencer par le dessus mou alvéolaire pour la suture. La suture, on ne fait que en gencive attachée, donc on commence par celle qui est en bas et on remonte le long du vestibule. C'est 2 ou 3 sutures en règle générale. Et le reste, on va Et le reste, on ne le suture pas. C'est une cicatrisation dirigée. C'est-à-dire que c'est des berges de la plaie que vont migrer les cellules qui vont venir régénérer. Khi chúng ta khâu đóng ạ, chúng ta sẽ được tiến hành ở phần lợi dính ạ, thì chúng ta không cần phải khâu đóng giống như chị nhìn trong lúc nãy. Tức là chúng ta sẽ làm một cái mũi khâu đóng ở cái phần ranh giới giữa lợi dính và lợi di động. Sau đó chúng ta sẽ khâu đóng dần lên trên ở phần lợi di động. Nhưng mà cái phần lợi dính ở phía dưới thì chúng ta sẽ không cần thiết phải đóng lại, bởi vì thứ nhất là nó cũng không có đủ lợi để mà đóng, và thứ hai nữa là nó cố định rồi, và cái phần đấy nó sẽ làm theo cái cách là tái hướng dẫn, hướng dẫn tức là các cái mép của cái vết rạch.